Điều gì khiến Vinhomes Grand Park trở thành môi trường sống lý tưởng cho mọi thế hệ? Hàng ngàn tiện ích chạm đến trải nghiệm sống thực giúp mỗi thành viên nuôi dưỡng hạnh phúc, sức khỏe trong từng bước chân. Đó chính là cách Vinhomes Grand Park trở thành sự lựa chọn lý tưởng để con trẻ phát triển, cha mẹ hạnh phúc, ông bà vui thú tuổi già. Nơi an dưỡng tuyệt vời của ông bà, giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ Hồ Thị Kim Thanh, trưởng bộ môn y học gia đình, trường Đại học Y Hà Nội cho biết, phần lớn người cao tuổi ít vận động, khiến cơ thể thích nghi kém hơn với sự thay đổi của môi trường sống. Ngoài ra, người cao tuổi cần một không gian để tập thể dục nhẹ nhàng, chơi thể thao phù hợp với sức khỏe giúp tăng cường sức đề kháng để phòng chống bệnh tật. Các hoạt động tập thể, giao lưu bạn bè có thể giúp người cao tuổi khuây khỏa, giảm stress. Nói về tác động của môi trường sống tới người cao niên, theo tạp chí Science Advance, không gian xanh làm chậm quá trình lão hóa sinh học, giúp con người trẻ hơn 2,5 tuổi. Mặt khác, sống trong môi trường xanh cũng kéo dài tuổi thọ hơn 12% so với thông thường. Đây là lý do các khu đô thị có nhiều không gian xanh thường rất đắt khách, đặc biệt với người dân các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh. Tại đây, rất khó để tìm thấy một môi trường dễ thở như Vinhomes Grand Park, nơi sở hữu kỷ lục không gian xanh lớn nhất khu vực với 76 hecta mặt nước và công viên. Tại Vinhomes Grand Park, đại công viên 36 hecta với 15 công viên chủ đề là điểm đến để tuổi già vận động, rèn luyện và giải trí. Đó là buổi sớm mai đi dạo bộ, buổi chiều đạp xe công viên hay chơi cầu lông, tennis. Nơi đây cũng có hàng trăm câu lạc bộ, sân chơi kết nối hàng ngàn người cao tuổi với thú vui tao nhã. Đến Vinhomes Grand Park có thể dễ dàng bắt gặp hình ảnh các cụ ông ngồi nhâm nhi tách trà, chơi cờ tướng, cụ bà khiêu vũ, tập yoga, dưỡng sinh hay ngồi thiền. Bên cạnh đó, nhiều cuộc thi văn thơ, vẽ tranh cũng được tổ chức để ông bà cảm thấy trẻ lại mỗi ngày. Dường như ở Vinhomes Grand Park, khoảng cách thế hệ trong các gia đình hoàn toàn bị xóa nhòa. Ông bà không còn cảm thấy cô đơn bởi con cháu luôn sum vầy trong các hoạt động cùng gia đình. Có lúc là buổi BBQ ngoài trời, có khi cùng nhau thả bước, sẻ chia mọi khoảnh khắc. Có lẽ bởi vậy, đại đô thị cũng là một món quà báo hiếu ý nghĩa nhất dành cho cha mẹ. Anh Hoàng Hùng, 40 tuổi chia sẻ, trước đây anh đã đến thăm và rất thích môi trường sống tại Vinhomes Grand Park. Khi nghe bệnh viện Vinmec tại đây sắp hoạt động, anh quyết định mua ngay vì sợ dự án sẽ sớm tăng giá. Bố mẹ tôi đã hơn 70 tuổi, đây là thời điểm rất cần sự chăm sóc y tế. Việc có bệnh viện Vinmec lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh ngay nội khu khiến tôi rất an tâm. Nếu môi trường sống, hoạt động cộng đồng giúp ông bà khỏe, trẻ hơn mỗi ngày thì bệnh viện lại là một tiện ích rất cần thiết để gia đình có thể chủ động thăm khám, theo dõi sức khỏe cho ông bà hoặc xử lý kịp thời ngay khi có vấn đề đột xuất, anh Hùng nhấn mạnh. Để tạo nên những công dân nhí toàn cầu khỏe mạnh, hạnh phúc không chỉ là cách để báo hiếu phụng dưỡng cha mẹ, lựa chọn sống tại Vinhomes Grand Park còn là để nuôi dưỡng thế hệ tương lai thành những công dân ưu tú toàn cầu, cho con gia nhập vào hệ thống giáo dục toàn cầu, cộng đồng cư dân trí thức, văn minh, môi trường xanh lành mạnh, sân chơi năng động kích thích sáng tạo, đó chính là giải pháp tối ưu nhất để hình thành nên những công dân ưu tú và xuất sắc. Nghiên cứu từ Đại học Hase, Bỉ cho thấy, cứ thêm 3% tỷ lệ cây xanh sẽ làm tăng 2,6 điểm IQ, tăng thêm 20 đến 15% cây xanh, xương sẽ khỏe hơn tương đương với sự tăng trưởng tự nhiên trong nửa năm. Thêm 1 giờ đồng hồ ngoài trời mỗi tuần sẽ giúp giảm nguy cơ cận thị 2%, theo tạp chí Nhãn khoa ở Orlando, Florida, Mỹ. Đại diện cho biểu tượng sống xanh của thành phố, Vinhomes Grand Park được đánh giá là chốn sống hoàn hảo nuôi dưỡng những đứa trẻ khỏe mạnh. Thêm vào đó, đại đô thị sở hữu hệ thống 24 điểm trường nhiều cấp, đa số đào tạo theo chuẩn quốc tế, giúp con sẵn sàng hội nhập, chinh phục thế giới. Nổi bật phải kể đến hệ thống trường Vinhall lớn nhất miền Nam, hoặc du học tại chỗ với Brighton College, ngôi trường xuất sắc tại Anh Quốc với lịch sử 200 năm và trường quốc tế Hàn Quốc KGS dự kiến đi vào hoạt động vào từ năm 2025. Vinhomes Grand Park cũng giúp con trưởng thành từ những trải nghiệm thực sống động tại biển hồ nhân tạo duy nhất thành phố Hồ Chí Minh, khu cắm trại VS Gang với hoạt động thú vị như chèo sắp, chèo thuyền kayak, bắn cung, cưỡi ngựa giải trí, các sân chơi kết nối và lễ hội ngập tràn 4 mùa như hội tennis, bóng đá, chạy bộ, bơi lội, hội câu cá, các lễ hội Tết, chợ phiên, ngày hội gói bánh chưng, lễ hội thiếu nhi, lớp học bơi lội miễn phí, lễ hội thả diều, cho con tuổi thơ vẹn tròn, ngập tràn niềm vui, hạnh phúc. Hay vũ trụ giải trí VinWonders duy nhất tại thành phố Hồ Chí Minh sắp có mặt ngay nội khu là một đặc quyền tự hào chỉ dành riêng cho công dân nhí mang hộ khẩu Vinhomes Grand Park. Ngày trước vợ chồng tôi rất vất vả để thu xếp thời gian đưa đón hai con đi học, nhưng từ khi chuyển về đây các cháu tự đạp xe đến trường vô cùng an toàn. Gia đình cũng cắt giảm những chuyến du lịch vì nội khu đã có tất cả hoạt động và trải nghiệm thú vị mỗi ngày, giúp con làm giàu kỹ năng sống. Chọn Vinhomes Grand Park chính là quyết định sáng suốt nhất của tôi. Chị Thanh Tâm, 35 tuổi, chia sẻ. Hiện nay, quỹ đất thành phố Hồ Chí Minh đã cạn, việc kiến tạo thêm một đại đô thị biểu trưng cho sự hoàn mỹ về giá trị sống cho mọi lứa tuổi như Vinhomes Grand Park là điều khó khả thi. Theo các nhà đầu tư chuyên nghiệp, khi những dự án cuối cùng đang dần lấp đầy, những siêu mảnh ghép tiện ích sắp hoàn thiện cũng là lúc giá trị bất động sản nơi đây gia tăng từng ngày.